Ở đây có một cái bộ keycap được sản xuất tại Việt Nam, made in Việt Nam. Tôi được mang qua để trưng bày ở trong cái triển lãm. Thì các bạn thấy ở đây có một số hình ảnh rất là quen thuộc luôn. Ví dụ như ở cái Space Bar này là hình của Diablo. Hả? Cái con mắt này cái con mắt này nếu mình nhớ không lầm thì nó nhìn rất là giống cái con mắt mà ở trong MU, cực kỳ giống luôn. Một trong số những cái nguyên liệu để chế cái vé mà đi lâu đài quỷ đây. Nhìn con mắt này rất là giống. Đây thì chúng ta có một cái keycap Cerberus chó 3 đầu 3D. Đúng rồi, cái bộ này là made in Việt Nam.